Phim 800m ra mắt, Hứa Khải lột xác hình tượng mới và giải quyết một vụ án lớn. Gần đây có một bộ phim đang gây sốt, 800m hay 800m. Chỉ cần xem trailer thôi là tôi đã nổi hết cả da gà. Đinh Vĩnh Đại và Hứa Khải vào vai cha con, một cảnh sát kỳ cựu và một người con trai dính líu đến một vụ án. Diễn xuất của họ thật bùng nổ. Bộ phim lấy bối cảnh bất ngờ những năm 1990 tại khu mỏ Phong Thành, tỉnh Giang Tây, khám phá một loạt vụ án mạng bắt nguồn từ việc phát hiện một thi thể phụ nữ không rõ danh tính, hé lộ những bí ẩn của 3 thế hệ, một cảnh sát lớn tuổi che giấu dấu vân tay, một người con trai đánh cắp bằng chứng và danh tính của bạn gái vẫn còn là một ẩn số. Mỗi nhân vật đều tham gia trò chơi, người sói, cư dân mạng thốt lên, dàn diễn viên này đúng là tội ác. Hiện nay trên thị trường có rất nhiều phim tâm lý hồi hộp, nhưng bộ phim này lại dám thách thức chuẩn mực thông thường. Phim chạm đến mặt tối của những vụ tai nạn hầm mỏ, sự thông đồng giữa quan chức và doanh nhân và sự phản bội gia đình. Mỗi chủ đề đều chạm trực tiếp đến những nỗi đau trong đời thực. Trong một cảnh trong trailer, Đinh Vĩnh Đại say xỉn tát con trai, nước mắt trào ra nhưng nét mặt vẫn giữ nguyên vẻ khinh bỉ. Tình phụ tử bị kìm nén thật sự khiến người xem đau lòng. Chưa kể đến việc Hứa Khải đã hoàn toàn lột xác khỏi hình tượng biểu tượng của mình lần này, vào vai một chàng trai trẻ đến từ vùng mỏ, da ngăm đen và gầy gò. Trong một cảnh anh quỳ dưới mưa cầu xin cha mình đầu hàng, trán bầm tím và chảy máu, giọng khàn khàn vì la hét. Ngay cả bạn diễn của anh, Đặng Ân Hy cũng nói rằng cô không thể nhìn thẳng vào mắt anh trong 3 ngày sau khi quay phim. Nếu bộ phim này không thành công, tôi sẽ tuyệt vọng. Câu chuyện của 800m bắt đầu vào cuối những năm 1990 tại khu vực khai thác mỏ Phong Thành, tỉnh Giang Tây. Một thi thể phụ nữ không rõ danh tính được tìm thấy trong mương thoát nước trên một đống đá thải. Thi thể đã bị thiêu rụi và dấu vân tay ngón tay cái bên phải của cô đã bị cố ý lấy đi. Vụ án này đáng lẽ phải được điều tra nghiêm túc lại bị xếp vào loại tử vong do tai nạn và sự thật bị che giấu hơn 20 năm. Cựu cảnh sát Trần Hồng Băng do Đinh Vĩnh Đại thủ vai có vẻ là một người thực thi pháp luật tận tâm, nhưng lại ẩn chứa một bí mật không thể nói ra. Sau vụ án, anh ta đã bí mật che giấu bằng chứng dấu vân tay duy nhất, thi thể của người phụ nữ, dường như để bảo vệ con trai mình, Trần Huệ. Quyết định này, như một hạt giống, sau này đã nảy mầm thành một cái gai bao trùm cả gia đình. Hứa Khải vào vai Trần Huy, bề ngoài là một thợ sửa chữa mỏ bình thường, nhưng thực chất anh ta sở hữu giấy phép nổ mìn và thậm chí còn tự chế tạo mũi khoan rỗng để che giấu chứng cứ quan trọng. Anh ta sở hữu đoạn phim ghi lại cảnh hỏa táng từ 20 năm trước và tuy tỏ ra bình tĩnh với cha mình, nhưng thực chất họ lại bất hòa. Cảnh rượt đuổi giữa hai cha con trong hầm mỏ chỉ được đệm bằng tiếng vù vù của những chiếc đèn mỏ cũ kỹ, không có nhạc nền, nhưng vẫn khiến người xem hồi hộp đến nghẹt thở. Đặng Ân Hy vào vai Cao Tùng Ca, bề ngoài là cô bạn gái ngọt ngào của Trần Huệ, nhưng thực chất, cô mới là nhân vật trung tâm của vụ án. Cô nhớ lại ký ức tuổi thơ khi mẹ ôm cô trong ống thông gió có mật danh 800m. Cô sở hữu những bức ảnh về cuộc ẩu đả đường phố năm 1999, danh tính vẫn còn là một bí ẩn, động cơ vẫn còn mơ hồ. Trong phim, cô và Hứa Khải đã trao nhau một nụ hôn đẫm máu, một nụ hôn ngọt ngào nhưng lại ẩn chứa nguy hiểm chết người. Cư dân mạng thốt lên, cô gái ngọt ngào hóa nữ hoàng báo thù. Cú ngoặt này khiến tôi phải kinh ngạc. Đồ Tùng Yến vào vai chủ mỏ Hoắc Khải Minh, người có số hiệu 78001, xuất hiện trên cổ một xác chết phụ nữ. Tuy bề ngoài là một doanh nhân lịch lãm, nhưng hắn ta lại âm thầm dùng đến thủ đoạn giết người để che giấu sự thật đằng sau thảm họa khai thác mỏ. Trong một cảnh chôn sống, hắn ta vừa cười vừa hát kinh kịch, khiến hắn được mệnh danh là kẻ phản diện đỉnh cao trong phim truyền hình giật gân Trung Quốc. Đạo diễn sử dụng màu sắc để phân biệt các nhân vật. Trần Huệ được bao phủ bởi ánh sáng đỏ và bóng tối khi gặp nguy hiểm. Trần Hồng Băng sử dụng sắc xanh lam lục để tượng trưng cho công lý và sự đàn áp của cảnh sát, và Hoắc Khải Minh cùng với ngọn lửa tím gợi lên những ham muốn méo mó. Việc quay phim trong khu vực khai thác mỏ càng làm tăng thêm cảm giác phân chia thời gian, với những khu nhà ở công nhân đổ nát nằm xen kẽ với những vũ trường neon rực rỡ và khuôn mặt phủ đầy bụi than của những người thợ mỏ tương phản với những sợi dây chuyền vàng xa xỉ của giới nhà giàu mới nổi, ngay lập tức đưa bạn trở về một thị trấn nhỏ những năm 1990. Vụ án người phụ nữ vô danh năm 1997, vụ mất tích của Đinh Nhạc năm 1999 và vụ án xương đống xỉ năm 2025. 3 vụ án kéo dài 3 thập kỷ nhưng lại mang những đặc điểm giống hệt nhau. Cả xác chết mới lẫn cũ đều không có dấu vân tay, và một chiếc khăn quàng đỏ trở thành tia lửa kết nối cuộc đối đầu giữa hai cha con. Biên kịch Tất Kiến Vĩ rất giỏi trong việc xây dựng những câu chuyện đan xen số phận, biến mỗi chi tiết thành một mảnh ghép quan trọng của câu đố. Để đạt được cảm giác chân thực, đoàn làm phim đã tái hiện lại cộng đồng thợ mỏ ở Phong Thành, Giang Tây theo tỷ lệ 1
một từ những năm 1970 đến những năm 2000, từ những tòa nhà kiểu Liên Xô đến những khu nhà ở kiểu thế hệ millennial, khẩu hiệu, huy hiệu công nhân, và thậm chí cả tiếng đèn mỏ kêu vù vù, tất cả đều được tái hiện một cách chính xác. Nhà sản xuất điều hành Hồ Diệc Phi nhấn mạnh, chúng tôi không chỉ muốn tập trung vào việc phá án, chúng tôi muốn nắm bắt được cảm giác ngột ngạt của người dân thường trong thời đại trọng đại này. Trong vòng bán kính 800 mét, không phải thị trấn là không thể trốn thoát, mà là lòng người, và mỏ có thể chôn vùi xác chết, nhưng không thể chôn vùi lương tâm. Những câu thoại này được khán giả mệnh danh là phiên bản hồi hộp của Phải Sống. Tại buổi quay phim, Đinh Vĩnh Đại nghẹn ngào nói, vai diễn này khiến tôi nhớ đến cha mình. Công lý đôi khi còn tàn khốc hơn cả tình cảm gia đình. Trong quá trình quay phim, Đinh Vĩnh Đại không thể bình tĩnh lại sau cảnh tát khiến cả đoàn phim chìm trong im lặng. Hứa Khải chật vật thể hiện nhân vật của mình, quỳ gối dưới mưa đến chảy máu chán. Hồ Khả vào vai vợ anh, Đinh Nguyệt, trông có vẻ hiền lành, đảm đang, nhưng thực chất lại có mối quan hệ mập mờ với nhân vật của Đồ Tùng Ngôn, dẫn đến một cảnh quay căng thẳng khi họ cố mượn bật lửa để châm thuốc. 800 m, chỉ dài 12 tập, nhưng cảnh thảm họa khai thác mỏ được tái hiện theo tỷ lệ 1:1 và các chi tiết về công cụ điều tra tội phạm và hiện trường vụ án được đạo diễn chuyên nghiệp cố gắng đưa khán giả vào khung cảnh. Nhịp điệu ngắn gọn và sắc nét này gợi nhớ đến bộ phim Góc Bí Mật, nơi mỗi cảnh quay đều ẩn chứa một ẩn dụ. Xét theo phản ứng của thị trường, sự quan tâm đến phim truyền hình chủ đề hồi hộp đã tăng 25% trong những năm gần đây, nhưng các tác phẩm chất lượng cao vẫn còn khan hiếm. Khán giả từ lâu đã chán ngán những bộ phim dài tập và cốt truyện dập khuôn, và những bộ phim ngắn gọn, chất lượng điện ảnh này hoàn toàn phù hợp với nhu cầu của họ. Phim truyền hình chủ đề khai thác mỏ rất hiếm trong phim truyền hình nội địa, vừa mang tính thời sự vừa mang tính thực tiễn, tạo được tiếng vang với thế hệ khán giả lớn tuổi. Dòng thời gian của phim trải dài 3 thập kỷ, và mối quan hệ giữa các nhân vật rất phức tạp. Việc thiếu rõ ràng trong cốt truyện có thể dễ dàng gây nhầm lẫn cho khán giả. Sự hồi hộp cũng cần được cân bằng, không quá tinh tế cũng không quá rõ ràng. Tuy nhiên, dựa trên các cảnh quay đã được công bố, sự chuyển đổi giữa các dòng thời gian của đạo diễn rất mượt mà, và việc sử dụng các biểu tượng hình ảnh của ông rất hợp lý. Tencent Video rõ ràng coi bộ phim này là sự trở lại của thể loại phim giật gân, tiếp nối thành công của The Long Season, Mùi Trường Sinh, với rating 9,4. 800 m có thể sẽ tiếp tục câu chuyện thành công này, tùy thuộc vào khả năng đào sâu vào bản chất con người ẩn sau lớp vỏ bọc tội phạm. Cái kết gây nhiều tranh cãi, với tin đồn Trần Huệ sẽ đích thân bắt giữ cha mình và lời nhắn nhủ trong tù của Đinh Vĩnh Đại, kiếp sau, ta sẽ là cha của con, không phải cảnh sát, đã chạm đến trái tim biết bao người.